Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh dừa nè, một món bánh tuổi thơ hay còn gọi là bánh salam dừa. Đơn giản mà làm ăn ngon nữa, thì mình để được nguyên một tuần lễ luôn, bánh vẫn không có bị hư gì hết trơn. Lớp bột thì mềm thơm nè, có cái màu đẹp cùng với nhân dừa béo ngậy, dẻo dẻo, ăn ngon lắm mà dễ làm nữa. Bây giờ mời các bạn cùng xem video. Mình dùng ở đây là 150g đường. Bên đây là 150ml nước nha, để nấu nước đường. Mình sẽ cho vào trong đây một muỗng canh thôi, để tạo cái màu caramel. Các bạn nấu cho nó chảo, nó nóng lên là tự động đường nó tan ra, thì nó sẽ có cái màu đẹp. Thì các bạn hãy cho hết cái lượng nước mình cho vô ha. Rồi cái cho hết cái lượng đường hồi nãy còn lại nè, cũng cho vô luôn. Rồi cái nấu tiếp cho đường này nó tan ra. Để cho đường nó không có bị cứng, không có lợi đường, thì mình sẽ thêm vào đây một cái lát chanh nhỏ nhỏ thôi, khoảng một muỗng cà phê nước cốt chanh là vừa. Rồi bây giờ các bạn tắt bếp nha, và mình để yên chờ cho nước đường nó nguội. Tiếp theo là nhân, thì mình có ở đây khoảng một trái dừa gám nạo ra ha. Dừa gám thì mình ăn làm nhân nó mới ngon. Bên đây là 4 muỗng canh bột nếp để tạo cái độ dẻo, nửa chén đường, muối, vani. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho cái lượng đường vô trong cái phần dừa này, chút muối nè. Mình trộn đều lên, thì phần đường nó sẽ tan đều vào trong dừa, nhưng của mình nó sẽ trong hơn. Tiếp theo mình dùng bột, mình dùng ở đây là 250g bột mì đa dụng, 50g bột bắp, còn không có thì dùng luôn bột mì cũng được. Nửa muỗng cà phê baking soda. Bên đây là bơ thực vật nè. Rồi pha bột ha, các bạn sẽ cho hết cái phần bột bắp vô. Tiếp theo là bột mì đa dụng. Rồi mình cũng cho bột nở baking soda vô. Muối nè. Muỗng cà phê dung bơ thực vật, hoặc là nếu các bạn không có bơ thì mình dùng một muỗng canh dầu ăn nha. Trộn đều sơ cái nó đều vào trong bột á. Cái nước đường này là mình để cho nó nguội rồi thì khoảng 200ml nước đường ha. Rồi cái trộn đều vào trong bột. Nó nguội hoặc là nó còn ấm ấm nhẹ nhẹ cũng được, chứ nó đừng có nóng quá. Mình trộn đều xong thì nước đường của mình nó sẽ phủ đều hết vô trong bột Cái lượng nước đường này thì mình thấy nó là vừa với cái bột này luôn Các bạn đừng có sợ nó quá mềm, hoặc là mình đừng có sợ cho bột của mình nó khô quá. Mình nhồi sơ thôi ha, không có nhồi lâu quá bột nó bị chai nha, cho nó đều là được Rồi bây giờ sẽ đậy kín lại, mình để qua một bên chờ chút xíu cho nó nghỉ. Cho hết cái phần dừa hồi nãy mình trộn đường nè, cho hết vào trong chảo để sên nhân. Sên nhân thì các bạn sên lửa dừa thôi, cho đường nó tan ra, nó ngấm đều vào trong dừa, để phần nhân dừa của mình nó trong hơn. Nếu mà các bạn thấy nó hơi khô thì mình có thể cho thêm chút xíu nước cũng được. Trộn chút xíu thì bây giờ mình sẽ cho bột nếp vô nha. Bột nếp thì các bạn cho vô từng muỗng thôi, rồi cái trộn đều lên. Khi bột nó quyện đều vào trong dừa thì các bạn hãy cho tiếp. Làm vậy thì bột của mình nó trộn nó sẽ đều hơn Rồi cuối cùng là cho vani vô để tạo cái mùi thơm cho nhân. Phần nhân này nếu như thích có mè rang nữa thì các bạn có thể cho thêm mè, nhưng mà cái vị nguyên bản là không có dùng mè. Rồi bây giờ quay trở lại cái phần bột nè, mình sẽ lấy cái khối bột ra. Bột này mình sẽ chia làm 2 phần nha, để làm 2 cái miếng bánh. Mình nướng ở trong cái nồi chiên không dầu, cho nên là mình chia ra làm 2 để nướng cho nó dễ hơn. Còn nếu các bạn dùng lò nướng luôn thì mình để nguyên. Sẽ cán cho nó mỏng ra. Mình lót cái miếng giấy nến chống dính để cán cho nó dễ. Các bạn cán thật là mỏng luôn, để cái lớp bột áo ở bên ngoài nó đều. Xong rồi cái mình cắt cái mép bột nè, những cái rìa nè, cắt bỏ đi. Rồi cái cho dừa vào giữa ha. Đây là cái bánh mình sẽ túm thành hình vuông, nên các bạn cho vào giữa. Cắt cái miếng bột mình cũng cắt thành hình vuông luôn dàn cho nó đều ra. Rồi bây giờ sẽ túm 2 cái mép bột vô nè,
Phần bột này là mình làm nó sẽ hơi dày nha. Nếu như các bạn thích ăn bột mỏng hơn thì giảm cái lượng bột lại 50g. Túm đều xong thì ép cho nó sát sát vô để cho phần bột nó áp vào trong nhân. Các bạn có thể tạo hình ở bên trên cái mặt bánh, hoặc là mình để nguyên cũng được nha. Tạo hình thì chút ra dễ cắt bánh. Xong rồi nè, mình làm được một cái miếng bánh đầu tiên. Mình làm theo cái hình tam giác nè, được 2 cái miếng bánh này. Sẽ lót ở bên dưới cũng là cái miếng giấy nến nè. Giờ mình cho vô trong cái lò nha. 2 miếng này mình vừa với cái kích cỡ lò này luôn á. Sẽ đem đi nướng lần đầu tiên. Mình sẽ nướng 180 độ C trong vòng 10 phút. Sau lần đầu thì mình sẽ lấy bánh ra luôn, không có cần chờ ở trong cái lò ha. Lấy bánh ra các bạn sẽ trở bề lên. Còn nếu mà các bạn nướng bằng cái lò nướng thì mình để nhiệt trên dưới 10 phút 180 độ là được, không có cần phải trở cái bề. Lần 2 mình sẽ nướng tiếp cho cái mặt này nó vàng, cũng là 10 phút 180 độ luôn. Ở đây có một cái lòng đỏ trứng gà nè, các bạn trộn đều lên cho nó tan ra để chút mình quét cái mặt bánh cho nó vàng đẹp. Bánh đã nướng xong 2 mặt rồi, cho nó vàng đều rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ trở cái mặt ở dưới lên trên để mình quét cái trứng cho nó đẹp ha. Tại vì cái mặt ở bên trên nó tạo hình đẹp nè. Quét đều luôn một lớp thật là mỏng trứng, các bạn đừng có quét dày quá, một chút ra cái bánh không ngon ha. Quét thật là đều, nó mỏng mỏng nó mới chín đều. Rồi bây giờ sẽ đem nướng tiếp cái trứng này. Lần này thì các bạn chỉ cần nướng 160 độ khoảng 8 phút thôi. Đủ thời gian thì mình sẽ lấy bánh ra nha. Bánh của mình vàng ươm nè, đẹp mắt. Lúc này vẫn còn rất là nóng luôn. Mình chờ cho nó nguội chút xíu rồi mình sẽ cắt bánh nó dễ hơn. Phần bánh mình để được khoảng 15 phút rồi đó. Bây giờ các bạn sẽ cắt ra nha. Nếu còn nóng quá ở bên ngoài nó giòn mình cắt nó khó. Để cho nó nguội bớt. Còn mà muốn cho nó ngon hơn các bạn để qua ngày hôm sau luôn. Mình cắt những cái miếng nhỏ nhỏ dừa vậy nè. Cái lá thật là mỏng thì ăn nó mới ngon. Bánh dừa, bánh xà lam dừa, một món bánh tuổi thơ của rất là nhiều người luôn á. Đơn giản dễ làm. Thì món bánh này mình cũng nhận được yêu cầu cũng lâu rồi, hôm nay mới được thực hiện nè. Mình thấy cái công thức mình áp dụng là làm thành công luôn. Cái vỏ bột nó mềm nè, nhưng thì nó dẻo. Đặc biệt mình để qua ngày hôm sau thì cái vỏ bột nó mềm, giống như là cái bột của bánh trung thu vậy đó. Để qua ngày nó càng nguội thì nó càng mềm ngon. Các bạn thấy không, bột mềm nè, mới để có một chút xíu thôi mà nó vẫn mềm. Còn mà nó còn nóng thì nó sẽ hơi giòn nhẹ ha. Nhưng thì dẻo ngon nè, thơm và béo nữa, rất là ngon luôn á. Các bạn làm thử đi, bảo đảm ăn sẽ thích liền. Và để bảo quản thì mình sẽ cho vào trong cái hộp đậy kín lại. Mình để ở bên ngoài được khoảng 4 ngày nha. Còn các bạn để vào ngăn mát tủ lạnh thì mình dùng được khoảng 1 tuần lễ. Bánh nó sẽ không có bị hao dừa. Còn nhân mình xinh kỹ thì bánh để được lâu. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh dừa nướng đơn giản này, không có cần dùng lò nướng. Nếu như các bạn chưa đăng ký kênh thì mình vui lòng bấm vào đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.